Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh bò dừa nướng nữa rất là ngon. Mình không cần phải dùng lò nướng, chỉ cần một cái chảo. Và với cách làm này mình cũng không cần phải sử dụng bột nổi hay là muối nở, mà mình sẽ cho bột lên men. Bánh khi mà nướng chín sẽ có nhiều rễ tre, mềm dai và rất là thơm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò dừa nướng này với Diễm nha. Đầu tiên mình chuẩn bị một cái thau, mình nên dùng cái thau nhôm thì Diễm thấy ủ bánh bò nó sẽ ngon hơn. Diễm có 120g bột năng, cách đo lường bằng cốc hay muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. 80g bột mì đa dụng, hoặc mình có thể sử dụng bột mì số 8 hay bột mì số 11 đều được. 5g đường cát nhuyễn, 3g men nở không kích hoạt là khoảng 1 muỗng cà phê đầy 120ml nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. 165ml nước cốt dừa, mình nên dùng coconut milk nha. Mình dùng một lon như vậy luôn, rất là tiện. Sau đó mình sẽ khuấy bột ra cho nó thật là đều. Thời gian khuấy bột thì khoảng từ 1 cho tới 2 phút. Mình khuấy theo một chiều nha, cho tới khi mà mình thấy bột nó mịn, nó mướt, nó hòa đều hết như vậy. Đậy bột lại và mình sẽ để cho bột nghỉ trong vòng 30 phút ở nhiệt độ phòng nha. Sau 30 phút thì để Diễm mở ra cho mình xem. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng thì có thể bột nó sẽ nở chút xíu, nhưng mà nhà Diễm mát vì vậy nó cũng chưa có nở. Có thể nó có những cái bọt khí nhỏ nhỏ như vậy thôi. Mình sẽ lấy một cái trứng gà lấy từ trong tủ lạnh ra cũng được. Mình lấy cả lòng đỏ và lòng trắng luôn. Có trứng gà như vậy giúp bột khi mà bánh nướng chín nó rất là mềm, dai, ngon lắm. Diễm cho thêm 100g đường cát, mình nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan và mình dùng cái phối lòng mình đánh cho cái lòng đỏ này nó bong lên. Thì do lượng đường nhiều có thể là nó sẽ không có tan hết đâu. Quan trọng là mình thấy cái trứng nó chuyển sang cái màu vàng thiệt là nhạt như vậy là được. Và nó hơi sệt lại Sau đó mình sẽ cho cái trứng này vào ngược lại trong cái hỗn hợp bột, và mình dùng cái phối lòng đó, mình sẽ trộn cho trứng nó thiệt là đều trong bột. Mình trộn theo một chiều nhẹ tay, miễn sao mình thấy nó đều là được, thì thời gian cũng khoảng 1 phút Lúc này mình sẽ thấy có những cái bọt nhỏ li ti nổi lên nè. Bây giờ mình cũng đậy bột lại và mình ủ cho bột nó nở gấp đôi Thời gian thì cũng tùy cái nhiệt độ nhà mình. Diễm thì nhiệt độ nhà Diễm mát, vì vậy Diễm cho vào trong cái lò nướng Diễm bật nhiệt độ là 30 độ C thì Diễm thấy ủ 90 phút bột nó nở đạt. Đây là bột mà Diễm ủ được 90 phút nè, để Diễm mở ra cho mình xem. Nó nở gấp đôi và ở phía bên trên nó có những cái bọt khí như là bọt xà phòng luôn, rất là mềm. Đó, bọt nhỏ li ti. Như vậy thì bột nó mới nở đạt nha. Lúc này mình lấy một muỗng canh dầu ăn mình cho vào. Và cho dầu ăn vào thì mình trộn sơ cho nó đều thôi, đừng có trộn nhiều quá Thời gian khoảng chừng 30 giây Sau khi trộn đều rồi thì mình mang mình đi nướng bánh liền được luôn, không cần phải để cho bột nó nghỉ. Thì để nướng bánh Diễm sử dụng cái chảo này, thì cái đường kính cái đế chảo nha là nó khoảng 15cm Bật bếp lên thì mình để cái lửa trung bình hoặc là trung bình nhỏ nha. Bếp Diễm cái 9 số thì Diễm để xuống 5,5. Mình sẽ thoa tí xíu dầu lên chảo và mình lấy chút xíu bột thôi, không có cần nhiều. Mình để vào đây để mình biết khi nào mà cái chảo của mình nó nóng đủ đó. Mình kiểm tra mình thấy là cái bột này nó chín và bên dưới nó vàng là cái chảo đã đạt để mình có thể đổ bánh. Để Diễm lấy lên cho mình xem. Đó, như vậy thì được Thì Diễm múc một vá bột, thì cái vá bột này của Diễm Diễm đông là 120ml nha. Mình lấy nắp mình đậy lại, và tùy cái bếp nhà mình bếp nhà Diễm thì Diễm sẽ chỉnh cái bếp xuống số 4. Như vậy thì Diễm thấy nướng rất là vừa, và thời gian nướng từ 4 cho tới 5 phút tối đa là 5 phút. Có thể sau 4 phút mình nên mở ra mình kiểm tra. Cái này là khoảng 4,5 phút nè. Mình mở ra mình thấy cái mặt bánh nó thiệt là khô ráo, và mình dỡ lên bên dưới mình thấy nó đã vàng rồi. Thường cái đầu tiên cái đế bánh nó vàng hơn những cái sau, tại vì cái chảo nó nóng nhiều hơn đó. Lấy ra thì mình để ở đây cho bánh nó nguội một chút xíu,
Rồi mình tiếp tục mình phết dầu và mình đổ những cái tiếp theo nha. Mình nên phết dầu thì Diễm thấy nó có nhiều cái rễ tre hơn. Để Diễm quay gần cái bánh này thứ hai nên mình thấy cái đế nó ít vàng hơn, rất là nhiều rễ tre luôn. Và Diễm thấy mình nên đổ mỏng ha, không có nên dày quá. Mỏng như vậy bánh nó vừa mềm vừa dai và có rễ tre nè, ngon lắm luôn. Bánh này Diễm thấy vừa nướng xong là ăn ngon nhất. Mình xé ra mình ăn không như vậy cũng ngon. Hoặc là để hấp dẫn hơn thì mình sẽ kẹp dừa và mình làm thêm muối mè đó để mình cho vào bên trong. Ở đây Diễm có muối mè Diễm đã làm rồi và dừa non bào sợi ha. Thì muối mè cái công thức là mình sẽ dùng là 3 muỗng canh mè đã rang vàng để nguội nha, 2 muỗng canh đường và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình cho vô cái cối đó, mình cứ xoay, mình giã sơ thôi thì mình sẽ được cái hỗn hợp muối mè như vậy. Tại vì cái bánh này lượng đường cũng không có nhiều thì nếu mà mình có muối mè, có đường ăn nó sẽ đậm đà, nó ngon hơn. Với công thức này thì mình làm được 5 cái bánh nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món bánh bò dừa nướng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.